Thiên yêu ơi, việc chúng mình đứng đây không quá bất ngờ đối với em. Từ thời gian đầu, em đã cảm nhận được sự cam kết thầm lặng từ cả hai phía. Đối với em, khi nói đến việc kết hôn, lập gia đình và tìm một người phù hợp cùng đồng hành trong suốt cuộc đời này, ước mơ lớn nhất chính là tìm được một người như bố Hoài. Tuy nhiên, con đường ấy không hề dễ dàng. Và khi em đã dần chán nản với vòng lặp của tình yêu đôi lứa thì anh xuất hiện. Anh cho em cảm giác thật sự an toàn và làm em cảm thấy những tiêu chuẩn của mình là thực thi và thực tế. Em cảm mến anh bởi sự tử tế, chịu khó và thật thà nơi anh. Chào Kiên với Dương, cảm giác là hai người rất là phù hợp với nhau. Nên là chúc Kiên và Dương luôn luôn hạnh phúc, có một đám cưới thật là vui và luôn luôn có nhau từ nay về sau. Hello, cuối cùng cũng đến ngày này rồi thì tao chúc mày với anh Kiên sẽ có một cuộc sống hạnh phúc và viên mãn. Phát tài phát lộc. Quỳnh Hương với Huy Chương muốn chúc Dương với lại chú rể là trăm năm hạnh phúc, sớm sinh quý tử và đủ nếp đủ tẻ. Chúc Dương trên con đường của mình sẽ luôn là thật là thành công, đạt được những gì mình mong muốn và luôn hạnh phúc với chồng mới cưới. Dương ơi, thật ra thì lâu lắm rồi mới được gặp lại Dương và cũng như là cũng mừng cho Dương đã có một cuộc tình rất là đẹp. Chúc Dương luôn luôn hạnh phúc. Mong Dương sẽ có một cuộc hôn nhân thật là hạnh phúc. Chúc mừng Dương đã có được một tình yêu rất là đẹp. Lời của mẹ, mẹ chúc con thật hạnh phúc nghe con, để mẹ yên tâm nghĩa vụ vuông tròn, để mẹ thấy cuộc đời còn ý nghĩa, để yêu thương tim mẹ tràn đầy. Sinh con ra mẹ đếm tháng đếm ngày, những lo lắng phập phồng vô cớ, những thức thao với đêm dài trăn trở, rằng mai đây con có được nên người. Bỗng à, có thể anh không phải là một người lãng mạn hay nói những lời ngọt ngào, nhưng có lẽ anh cũng nhận ra rằng không phải kết hôn là đích đến, nhưng từ khi có em bên cạnh, mọi thứ trở nên rất là dễ dàng với anh. Trước mặt toàn thể quý vị, quý khách ở đây, anh xin hứa anh sẽ đem đến cho em sự bình yên, chỗ dựa vững chắc cho em và là người bạn đời đi cùng em chia sẻ mọi thứ về cuộc sống sau này. Anh yêu em. Cuộc sống có thể là một cuộc chiến, nhưng em vẫn tin chúng mình đứng cùng một chiến tuyến. Em sẽ luôn cố gắng phát triển và cùng anh vượt qua những khó khăn. Cảm ơn anh vì đã đến, trở thành một điểm tựa vững chắc. Cảm ơn anh đã luôn trân trọng những điểm tốt của em và thật sự kiên nhẫn với những điểm chưa tốt. Xin hứa sẽ cố gắng hết mình, và dù có như thế nào nữa, em vẫn sẽ kề bên anh, chiến đấu cùng anh trong cuộc chiến này. Em yêu, thương, trân trọng và tin tưởng anh.
đình mà ấm áp nè, như ý mình muốn nè. Em muốn chúc mình Dương với lại anh Kiên sẽ luôn luôn hạnh phúc, lúc nào cũng sẽ chia sẻ, san sẻ, cùng xây dựng một mái ấm gia đình cùng với nhau, đám cưới thật là vui vẻ, hạnh phúc, cũng như là đời sống vợ chồng sau này sẽ luôn là hòa thuận và yêu thương nhau.